Hôm nay, Sora cùng con gái lên núi tìm rau dại, không ngờ trên đường lại gặp hiện tượng sơn hồn bộc phát. Trong chớp mắt đã chặn đứng lối đi, đồng thời đẩy hai mẹ con vào tình thế nguy hiểm. Sáng sớm hôm đó, thời tiết trong núi trông khá quang đãng. Sau cơn mưa ngắn tối qua, không khí mang theo chút ẩm ướt. Thấy thời tiết tạm thời chưa có dấu hiệu mưa tiếp, Sora liền tranh thủ cơ hội này, lên núi hái một ít rau dại mang về. Dù sao thì mùa xuân cũng là lúc các loại rau rừng tươi non nhất, cũng là thời điểm một số dược liệu quý bắt đầu vào vụ thu hoạch. Đối với cô, cơ hội như vậy dĩ nhiên không thể bỏ lỡ. Lúc này đang là kỳ nghỉ xuân dịp lễ Nowruz của Ba Tư. Bọn trẻ đều ngoan ngoãn ở nhà. Dưới ánh nắng ấm áp của tiết xuân phân, Sora giờ đây có thể yên tâm dẫn theo Zainab vào núi, tìm kiếm lộc xuân của năm mới. Đoạn đường ở Kim Sơn này không dễ đi, núi dốc đứng, dưới chân lại trơn trượt. Mỗi bước đi đều phải cực kỳ cẩn thận. Nhưng Sora hiểu rõ, những loại rau dại và dược liệu tươi ngon có yêu cầu cực kỳ khắt khe về môi trường sinh trưởng, thường chỉ mọc ở những nơi hiểm trở, ít dấu chân người như vách núi và thung lũng sâu. Thường phải đối mặt với nguy hiểm tính mạng rất lớn. Để leo lên những vách đá gần như không có điểm đặt chân, dốc đứng treo leo. Nhưng ở đây cần nhắc mọi người, người bình thường tuyệt đối đừng vì tò mò mà bắt chước thử leo trèo ở những khu vực hoang dã chưa khai phá, hoặc tiến hành đào hái nguy hiểm. Dù sao người du mục đi trên vách đá là để sinh tồn, còn người bình thường mà làm vậy là đánh đổi mạng sống. Hai mẹ con giờ đã tiến vào sâu trong hẻm núi. Nước mưa đêm qua dồn tụ về đây, khiến toàn bộ đáy thung lũng trở nên vô cùng trơn trượt. Chính môi trường hẻm núi tối tăm quanh năm, ẩm ướt đến cực độ này, đã tạo nên điều kiện sinh trưởng lý tưởng nhất cho các loại rau dại quý hiếm và dược liệu giá trị cao. Tuy nhiên, khi hai mẹ con đang chìm trong niềm vui, họ dường như đã bỏ qua một chi tiết. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại một lượt bên dưới để chúng mình biết cảm nhận của bạn nhé. Đầu rộng nhớ nhấn nút yêu thích để ủng hộ và đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Sẽ lập tức biến thành một con đường thoát lũ, không có bất kỳ lối thoát nào. Lúc này, bầu trời vốn đang quang đãng phía trên, không biết từ khi nào đã âm thầm tụ lại những tầng mây đen dày đặc. Sau một hồi tìm kiếm, cuối cùng Sora cũng phát hiện được loại rau dại mà cô đang tìm. Nhìn qua, có vẻ là một loại thực vật thuộc họ Cẩm Quỳ. Trong vùng núi này, loại rau dại này phát triển vô cùng mạnh mẽ, phân bố thành từng mảng lớn trên những bãi cỏ ẩm ướt, râm mát. Thông thường, phần lá non của nó có thể dùng hoặc nấu xào lên để ăn. Hơn nữa, bản thân nó cũng chứa một lượng chất xơ nhất định. Vì vậy vào mùa xuân, nó thường trở thành một loại rau rừng rất được người dân vùng núi coi trọng. Theo kinh nghiệm dân gian, loại cây này còn được xem là có giá trị, vừa làm thực phẩm, vừa làm dược liệu. Nhưng đối với Sora, ý nghĩa thực tế nhất vẫn là có thể hái mang về, làm rau tươi cho cả gia đình. Góp thêm một bữa ăn mang hương vị núi rừng hiếm có cho gia đình. Sora và Zainab tiếp tục tìm kiếm thêm rau dại trong hẻm núi. Trong khi những tầng mây dày đang nhanh chóng kéo đến, nhưng hai mẹ con vẫn mải mê tìm kiếm, mà không hề nhận ra, khoảng 4 đến 5 tháng nữa, tức là vào cuối hè đầu thu, mới là mùa thu hoạch. Hai mẹ con lúc này men theo sườn núi trơn trượt, đi dần lên phía trên, chậm rãi tiến tới phía trên hẻm núi. Đứng ở vị trí cao sẽ dễ quan sát hơn. Rất nhanh, họ lại theo địa hình quay trở xuống hẻm núi. Đúng lúc này, điều đáng lo nhất cuối cùng cũng xảy ra.
Trên trời bắt đầu lất phất mưa. Hai mẹ con buộc phải nhanh chóng rời khỏi đây. Đột nhiên, trên mặt đất phía trước xuất hiện một vật lạ, khiến cả hai lập tức căng thẳng. Lại gần nhìn kỹ, thì ra là xác của một con thú hoang. Sora lấy hết can đảm nhấc lên, cơ thể lạnh ngắt đó. Đây là một con sói châu Á, vóc dáng cường tráng, đầy uy hiếp, phần đầu còn dính máu. Sora cho rằng nó chết bất thường. Cô phán đoán nó đã rơi từ trên cao xuống mà chết. Ngay cả loài săn mồi có sức sống mãnh liệt như sói cũng có thể chết bất ngờ tại đây. Địa hình dãy núi Zagros vô cùng phức tạp và cực kỳ hiểm trở. Những vách đứt dựng đứng, đá lở dễ trượt, cùng với lũ quét khó lường, khiến những hẻm núi sâu thẳm này thường trở thành nghĩa địa tự nhiên của động vật hoang dã. Và lúc này, Sora cùng Zainab cũng đang ở trong vùng nguy hiểm. Mưa phùn vẫn không ngừng rơi. Con đường dưới chân ngày càng trơn trượt. Nếu tiếp tục nán lại, bất cứ lúc nào cũng có thể gặp nguy hiểm lớn hơn. Nhận ra điều đó, hai mẹ con không dám chậm trễ, chỉ có thể nhanh chóng rời đi, cố gắng thoát khỏi nơi này trước khi tình hình xấu đi, rời khỏi khu vực nguy hiểm. Sau khi rời khỏi hẻm núi Tử Thần, hai mẹ con nhìn thấy ở phía xa, trên sườn núi xuất hiện một dải trắng như thác nước, đó là cơn mưa lớn ở vùng cao hơn, đang theo sườn núi đổ xuống. Dòng lũ từ các khe núi điên cuồng đổ xuống. Khi hai mẹ con quay lại theo đường cũ, họ nhanh chóng nhận ra con suối đã đi qua trước đó đã dâng nước rõ rệt. Mưa lớn từ thượng nguồn cuốn theo bùn đất ào ào đổ xuống. May mắn là dòng nước vẫn chưa quá dữ dội. Hai mẹ con nắm chặt tay nhau, vừa dò từng bước, vừa chống lại dòng nước để chậm rãi sang bờ bên kia. Vượt qua dòng lũ đầu tiên vẫn chưa thể coi là an toàn. Con đường trở về còn rất xa, phía trước vẫn còn nhiều dòng lũ đang chờ họ. Trong vùng núi lớn, một khi mưa lớn đạt đến quy mô, mọi khe suối trong núi đều sẽ giống như trước mắt, lập tức dâng lên thành dòng nước nuốt chửng tất cả. Đây không còn là hành trình hái rau trở về đơn giản nữa, mà là một cuộc chiến tiêu hao tàn khốc giữa giới hạn thể lực và tử thần đang áp sát từng bước. Nguy hiểm hơn nữa là vừa thoát khỏi một dòng nước xiết, họ lại phát hiện mình rơi vào vòng vây lớn hơn. Cơn mưa lớn này đã đánh thức cả ngọn núi. Nhìn quanh bốn phía, vô số dòng thác mang theo bùn đất đang phá vỡ vách núi tuôn ra. Dãy núi Zagros với địa hình dạng một đường thẳng đặc trưng, giờ đây trở thành một cái bẫy chết người. Dòng nước từ khắp bốn phương tám hướng đều dồn về nơi địa hình thấp nhất. Trước vẻ đẹp dữ dội của thiên nhiên, đáy hẻm núi lúc này đã trở thành vùng đất chết. Muốn sống sót, lựa chọn duy nhất của hai mẹ con là phải chạy thật nhanh về phía ngôi nhà trước khi nước lũ dâng lên. Cơn mưa vẫn tiếp tục, dòng nước chắn đường trước mắt trở nên dữ dội hơn. Chỉ cần đứng không vững là có thể bị nước cuốn trôi. Để vượt qua dòng lũ này, hai mẹ con chỉ có thể thận trọng bước lên những tảng đá giữa dòng làm điểm tựa. Nhưng đúng lúc Zainab chuẩn bị nhảy qua, cô bé trượt chân rơi vào dòng nước lạnh buốt, suýt chút nữa đã bị dòng lũ cuốn trôi. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, Sora đã kéo chặt cô bé lại, mới miễn cưỡng giữ được người. Sau chuyện vừa rồi, Zainab hoảng sợ không nhẹ. Sau khi vượt qua con suối nguy hiểm nhất vừa rồi, hai mẹ con cuối cùng cũng tạm thở phào, đã thoát khỏi cửa tử. Dù lúc này cả người ướt sũng, kiệt sức rã rời, nhưng chỉ cần không phải lội qua dòng lũ nữa, thì quãng đường còn lại, dù có phải bò cũng là may mắn. Hành trình vượt nước trong gang tấc sinh tử và quãng đường dài dầm mưa gian khổ, Sora dẫn theo con gái cuối cùng cũng bình an trở về nhà.
Lúc này những đứa trẻ trong nhà đang quây quần bên bếp lửa sưởi ấm, chờ đợi người thân trở về. Hai mẹ con vừa vào nhà cũng vội vàng lại gần bếp lửa để sưởi ấm. Do mưa vẫn không ngừng rơi, hơn nữa còn có dấu hiệu sẽ lớn hơn, Zara và Hossein, hai chị em, cầm dụng cụ bắt đầu đào rãnh thoát nước quanh nhà. Bởi vì những ngôi nhà đơn sơ như vậy, nếu nước mưa tích tụ lâu quanh chân tường sẽ tràn ngược vào trong nhà. Hai chị em phải tranh thủ thời gian trước khi mưa trở nên nghiêm trọng hơn, mở đường thoát nước trước. Vài giờ sau, thời tiết vùng núi lại bất ngờ quang đãng. Những tầng mây dày dần tan ra. Ánh mặt trời lâu ngày không thấy thỉnh thoảng ló ra qua những khe mây. Đó chính là thời tiết vùng núi. Vừa giây trước còn là thử thách sinh tử trong mưa bão, giây sau đã trao lại một bầu trời dịu dàng. Nhân lúc mặt đất khô ráo hơn một chút, để tránh lần sau khi mưa xuống, cửa nhà trở nên lầy lội, khó đi lại, Sogra cùng các con vận chuyển đá, chuẩn bị lát trước cửa nhà, để việc ra vào thuận tiện và không bị trơn trượt.